Hai xin chào cả mấy anh em nha, chúc mấy anh em kiếm tiền đầy bồn nha mấy anh em. Mấy anh em xem cơm định thương định thì mấy anh em đăng ký giúp cho mình nha mấy anh em. Bữa nay đi về quê chơi để quay ngược lại, về quê về nhà bạn chơi. Đây nó bắt mới cua nè, mới dở dớn nè, nguyên nóng đồ nghề nè. Cua giờ nó làm món gì quá. Cua luộc xong ngăn muối nha anh em. Quá trời ơi, bò cua đồng khó kiếm lắm anh em ơi, xịt thuốc quá giờ khó kiếm lắm. Còn mấy anh em ngoài kia thì đang nhậu một đống ở ngoài kìa, la ôm sùm kìa. Mình luộc xong rồi mình răng muối nghe mấy anh em ơi. Bạn mình nó đâm chén búa ớt, chén búa ớt để hồi răng muối nha mấy anh em. Nãy giờ bỏ gì với gì không nội? Muối với bột ngọt thôi, gì không? Muối với bột ngọt với ớt à mấy anh em ơi. Rồi hồi mình làm răng muối nha. Răng muối này là chắc khỏi chấm luôn á. Ba chế bùi chét. Ba chế bùi chét luôn nha. Chén muối nhìn thấy ngon quá mấy anh em ơi. Rồi sau khi luộc nãy giờ sơ sơ nói đừng mình cho chín chín thôi, đừng mình gan muối mấy anh em ơi. Trời ơi cái mùi cua đồng cái muốn ăn liền luôn vậy đó. Biểu diễn sóc hồi xuống sông hết luôn. Rồi theo ông đầu bếp này làm cua gan muối nha, cua đồng gan muối nha. Cua đồng tháng này ăn im không? Béo. Béo hả? Béo là được rồi. Rồi lên gắn muối thôi mấy anh em ơi. Rồi bạn mình mới đập tỏi nè mấy anh em ơi. Đây. Mới đập tỏi nè. Rồi đang rang tỏi với dầu nha mấy anh em. Món này là ở trong quê mới có. Trong quê mấy anh em mới chế ra để ăn thôi. Gan muối ngoài chợ thì nó khác nha, không có mỡ dầu gì đâu nha mấy anh em. Ở đây là gan muối trong quê là nó con cua cái càng kinh nè. Càng này ăn thứ gì ăn con càng cũng hơi bự bự. Wow, con này cũng bự nữa nè. Nhìn, cua muốn ăn rồi. Bây giờ bạn mình nó phi mở tỏi cho nó vàng lên thì bỏ cua vô gan nha mấy nè. Bạn nghe. Hôm nay mình ăn món đồng quê đi mấy anh em ơi. Làm lai gai được chơi. Trong quê mấy anh em tôi là có gì dứt cái nấy nha mấy anh em ơi. Mấy anh em xem kênh nhớ ủng hộ giùm cho mình nha mấy anh em ơi. Đăng ký giùm cho mình mấy anh em ơi. Đây giờ thấy đổ muối ớt cấp nãy đâm vô nha. Muối ớt với bột ngọt à. Từ từ thôi nha. Rượu mới cho anh chấm luôn để nhiều quá mặn. Không mặn nè. Dính mà vỏ không à. Tóc lên nó đẹp đẹp chút nha. Rồi đầu bếp biểu diễn luôn mấy anh em ơi. Quay sao ngay nhỏ nó ló ra ngoài chết luôn không nổi nó xào hoài. Tới cái màn trình diễn sóc bông bò nha mấy anh em. Tạo đứng đứng đạn đâu coi múa được không nổi. Trời ơi tới giờ sống rồi mấy anh em ơi. Tối chắc nó gì sợ nó sống chứ lắm chứ. Rồi xong vậy là xong đó, dở ra là dứt luôn đó mấy anh em ơi. Mấy anh em ơi, giờ nãy giờ chín rồi nó thơm quá thơm rồi mấy anh em ơi. Bốc mùi đã quá. Bây giờ đổ ra cái gỗ nha.
Tôi xí cái càng bự đó nha. Rồi xong rồi mấy anh em ơi, em ra chỗ mấy anh em nó đang nhậu, nhập vô chung nhậu nó luôn. Để hai anh em đi. Rồi mấy anh em sớm giờ cũng chờ đợi cái món cua có có sẵn cái gì chiên trời đã trời. Cá chả chiên ha. Tép thôi. Cá linh làm chả. Rồi con mặn chén quá dở luôn, chén nó chấm dở. Con cá chê chiên nữa kìa. Thằng em của mình luôn đi. mấy anh em sớm giờ đang ngồi nhậu nè. Rồi. Hả? Cái đi. Chơi này cua đây. Tao chơi đồng quê mà kêu đồng quê gì. Rồi. Mời mấy anh em cái đi. Mời em nha. Mời mấy anh em nha. Rồi hai anh em đủ uống ly luôn mấy anh em ơi. Được rồi, lấy cái gì? Mời các bạn nghe. Anh em trong vườn vậy đó mấy anh em ơi, có gì uống nấy à. Đi. Làm miếng cua coi. Không có mình phải lấy cái mu đi, mình dạch lấy cái mu. Trời ơi, cua lột. Cua hai da các bạn ơi. Mày để tự nhiên đi để tao quay. Cua hai da luôn. Trời ơi. Thôi không? Đúng không? Trời ơi. Quá ngon. Con đi em trai. Quá ngon. Cái càng đi ừ. Quá mạnh. Ăn bự ăn đi nè. Đây. Trời ơi cắn mạnh mạnh vô coi. Chấm. Quá ngon quá ngọt ha. Quá ngon quá ngọt. Có gì bỏ xương luôn. Trời ơi. Bỏ đây nè. Trở lên ừ. Cua gần muối kiểu ở trong quê nhìn thấy ngon quá mấy anh em ơi. Đấy. Tối không thấy được. Sáng nữa. Sáng rồi mà tại vì mình bị chá mặt trời nè không thấy được. Chụp mình rồi. Đây, vào với anh em cái. Với anh em mình. Với mấy anh em này. Tự nhiên đây. Quay về nó cắt gì hả? Cắt bớt phải để vậy. Trời ơi có gì đâu. Được bia chưa? Có bia đâu có. Lên. Rồi mời tất cả mấy anh em nha. Vô thôi mấy anh em ơi. Để mình vô luôn. Mẹ dùm cái mu quá. Làm cái càng. Mu đi, mu đi. Liếm cái mu. liếm cái mu quá. Gặp mỏ quá, liếm cái mu được á. Đây. Trời ơi. Nước không húp húp húp. Trời ơi, nước không húp chết luôn mày. Nước cua húp được nghe ba. Béo quá. Cua tháng này không béo quá ha. Ta nhắn tin với gậy mà ta chưa có gậy nó nhắn tin với gậy nè. Rồi vợ ra chữ luôn chứ không có gì chứ. Vợ ra chữ luôn nè mấy anh em ơi. Nhìn mặt này sao nó có vợ được. Chưa có vợ mà. Hồi vợ ra nó kiếm vợ trả ngược chạy không kịp. Đàn ế ra nè. Đàn ế à. Có bà nào vợ chồng năm mấy 60 chứ cứ comment vô nha. Trong quê mặc áo đàng hoàng. Đàng hoàng sống trong quê mặc áo. Trời ơi càng bự mày hơn nữa chứ. Vô. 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 Quá ngon. Quá ngon. Vô.
mời tất cả anh em luôn. Quá béo quá cay. Bên đây cá linh, chả, chiên, tép. Bên đó cá chê, bên đây cua. Có luôn dĩa ổi luôn. Gào gác rồi đầy đủ ha. Gào thôi. Mà anh em cái đi. Gác mới được, gào gác. Anh em nhé. Thấy người vung vai chưa? Cắn càng bự cho nhìn thấy ngon rồi bắt cắn gột gột nữa. Trời trời. Bạn mình nó đi bắt sớm vậy. Mời anh em cái càng mời chị Ba luôn nha, chị Ba luôn. Cắn vô khúc này cho thịt cho nó ngon ngon nhiều nhiều quá. Khúc này mất cổ luôn. Bỏ đi ông nội, cắn để lấy cái thịt ra cho đẹp ơi. Gãy răng luôn rồi. Gãy răng luôn. Quá mập, quá béo. Sao rồi. Làm lẹ quá tao không quay kịp. Cua thịt nè. Trời ơi, nó béo, tháng này béo quá. Xong rồi, ngoài đi bỏ vô chén. Cỡ chán. Thèm. Rồi, làm cái cỏ hư gì. Ê, anh em á. Ừ, trời ơi. Nút bớt nè. Nút. Còn cái mu nè, liếm mu luôn đi. Liếm cái mu. Mu chút liếm sao đi. Liếm tối rồi ngán rồi. Nghe nó nhìn mắt kìa. Quá ngon. Quá ngon luôn. Quá ngon. Ê, gan à, không nè. Gan kiểu này ăn cũng êm thiệt bộ ha. Không nói dốc nha mấy anh em ơi. Vô mấy anh em ơi. Gan kiểu nãy giờ mình bạn mình làm á mấy anh em. Luộc rồi hả gan ha. Luộc rồi hả gan. Nguyên như gan sống nhăn. Sống nhăn là nghỉ ăn. Nghỉ ăn luôn. Không tách ra. Tách ra không được. Nghỉ ra không ăn hấp chứ. Tầm bậy. Vừa ăn luôn rồi. Mình ăn thấy vừa uống bia là vừa luôn á mấy anh em ơi. Ăn cũng ngon á.